tưởng bà không có nhiều câu lăng trì mà. À. Tưởng bà không có lén lăng trì. Có mày có. Thôi lén thoải mái. Nó gấp nhưng không có anh trộn lăng xê ăn trong một cần. Còn nó này để ý đâu? Quen thuộc ví dụ như cái quần. May hôm nay mình mặc cái quần xịn mới. À quên, cái quần xịn cũ. Và này không cần quảng cáo này, xịt anh. Nó không bo cho cái tiền quảng cáo xịt cho hãng của nó. Biết chim rồi. Bọt xốp nó lôi như mãn mày chim rồi. Nằm thôi. Xuất tiền cần. Đầu nhá. Chỗ cổ ngập đầu. Nhiều bùn quá thì cái lúc đấy lộn lười nhau luôn.